Will the Sangha with great virtues, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tặng thịnh, vì thứ pháp hội cập nhật thiết chúng sanh, tuyên chuyên diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như liêu sanh thoát tư ly khổ đắc lạc, tốt chứng vô sanh. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Nam mô Saranto Suchedo Ye Alahadi San Miao Samputos Ye. Nam mô Tạc Đăng Tha Tô Già Đà Già Là Đề Tam Miệu Tam Bồ Đà Tòa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma, in 100,000 million aeons, is difficult to encounter. Now that I've come to receive and maintain it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang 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 wei miao fa bai jian wan jian nan zao yu wo jin jian wen de shou chi yan jie ru lai zheng shi yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Six Vajra, Venerable Shen Hua, Venerable Love Home People, Venerable Good No Advisors, Amitofo. Chư Phật Bồ Sát Liêu Tzu Sư Phụ Sang Rần, Ơ Wei Sa Mi Cơ Wei Sang Chư Sư, Amitofo. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Lục Tổ, kính thưa Hòa Thượng, Tiên Hóa, kính thưa quý Thầy và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Okay, good afternoon, everyone. Today is the 24th of November, 2013. We're in Rosemead to continue our discussion on the Vajra Sutra. Please turn to slide number 677. In context, the text says that the Buddha says that when I attain Anuttara, when as far as Nuttara Samyak Sambodhi is concerned, when I got there, okay, there was nothing that I could attain. Therefore, it is, I call it Anuttara Samyak Sambodhi. Khi mà Đức Phật mới nói đối với A Nậu Đa La Tam Miệu Tam Bồ Đề, khi mà ta tới được đó thì không có cái gì gọi có thể đắc được, thì mới gọi là A Nậu Đa La Tam Miệu Tam Bồ Đề. In attaining Buddhahood, not even the slightest Dharma was attained. Khi mà quý vị thành Phật thì không có một cái pháp gì cả mà quý vị có thể đắc được. This is the nature of cultivation Mahayana. Okay, the ultimate result is when you finish your cultivation. Khi quý vị tu xong rồi đó, and you realize that there's nothing left. Không còn cái gì hết á. Okay.
And that's what the Buddha says. And this is coming from a person who experienced it already. Cái này là đây là cái lời chỉ dạy của một người đã tới đó rồi. You see, this is very typical of Mahayana. Đây là very typical Buddhism. Cái này là cái đặc điểm của việc bên Phật giáo. Okay? We don't teach you, we don't talk to you about things. The wise teachers, the good know advisors, những cái người thiện trí thức, những người thầy mà chân thật đó, they don't talk to you about things that they have not experienced. Because this is following the tradition of how the Buddha taught all of us. Đây, theo cái truyền thống của Đức Phật dạy chúng tôi đó, dạy những người thầy đó, Đức Phật chỉ dạy là nói là dạy theo cái gì Ngài chỉ giảng những cái gì mà Ngài đã thấy rồi. Okay? Why is that? Tại sao Đức Phật chỉ dạy những gì mà Ngài thấy rồi, Ngài đã chứng kiến rồi, đã từng thực hành rồi. Yes, text. Because if you haven't done it, you're bound to get something wrong, no matter how much scripture you have. Tại vì nếu cái vị mà không chứng được á, thì cái vị đọc bao nhiêu sách cũng không thể nào hiểu được. Okay? Anyone else? Why is that? Why is that? The good teachers, okay, they invariably only talk about things that they know, they have experienced themselves. Tại sao những cái vị bậc thầy mà chân chính chỉ nói về những chuyện mà các ngài đã hiểu, đã chứng kiến rồi? Why? Anyone? This is not like the worldly knowledge. Cái này không phải giống như là cái sự hiểu biết của thế gian. What is the difference between Mahayana and worldly knowledge? Khác biệt giữa thế gian pháp với là Phật pháp là cái gì? Worldly knowledge is based on synthesis. Cái thế gian pháp á, cái sự hiểu biết của thế gian là do cái sự what synthesis in Vietnamese, sự suy luận ra. Mình để 1 cộng 1 thành ra 2. See, you put 1 and 1 together, you get 2. That's called deduction. Okay? You synthesize. You synthesize 1 plus 1, you make 2. Okay? So that's the worldly knowledge. The worldly knowledge is based on deduction, based on induction. Okay? You deduce things. Cái thế gian pháp á, nó dựa trên cái sự suy luận. Okay? What is Mahayana is based on? Cái Phật pháp nó căn bản là gì? Does anyone know? Yes, Shana. No, the teacher, I'm talking about a teacher. From a teacher perspective, what is Mahayana? Cái quan niệm của người thầy bên Phật giáo là sao? Yes, Vicky. It says subjective experience. Subjective experience. Very good. Okay? Mình đã từng đích thân thấy rồi. Cá nhân mình thấy rồi. Mình hiểu rồi. Mình đã từng chứng kiến rồi. It's called chân chiên. Okay? Mình đã tự chứng kiến rồi. You have seen it yourself. You have experienced it yourself. Amazingly, when I first started to become a monk, I was taught, you know who taught this to me? And I wasn't paying attention. Lúc mà thầy bắt đầu tu, cái vị biết ai là người dạy về cái chuyện này, you know whoever, of all the people in the world, tất cả mọi người mà thầy gặp rồi, mấy thầy thầy gặp rồi, you know who it is? The one I have the least regard for. Cái người mà thầy mà nghĩ là thấp trình độ mà thấp nhất đó. He's at the lowest of all them all. You name a teacher, you cannot be lower than anyone. Okay, I mean in terms of samadhi power. Tất cả những vị thầy mà ta học hỏi có rồi. Of all the monks who taught me that I learned from, okay, his is the lowest level of samadhi.
Okay, thì ông thầy này là cái người mà trình độ định lực mà thấp nhất mà dạy thầy cái chuyện này. Okay, he says, I do not explain things that I don't understand myself. I have not understood myself. Ông nói đó, là ông thầy này ông nói đó, tôi không bao giờ giảng những cái gì mà tôi không hiểu. Tôi chưa hiểu tôi không có giảng. If I don't understand it, I don't get it, I don't explain it. I don't lecture on it. Yes. It seems like the problem is not that. I think the problem is most teachers don't even understand. Don't what? Most people that think they understand Bible. That's right. That's right. They're so sure that they know. Yes. That is true. We're not at that level even. We're only talking a level even below that. Well, actually, this monk here says, unless I feel I understand it, I will not talk about it. Thầy nó rất là người có cái tư cách. Tôi mà chưa hiểu ý nghĩa cái chuyện này tôi không nói đâu. If I don't understand the principles I'm explaining, I don't explain it. I avoid it. Okay? What Shana is talking about, sometimes you think you understand, but actually you don't understand yet. Okay? We're not even at that level yet. Okay? Meaning that it's this level where you don't lecture on something until you thoroughly research it. And you feel you've done all you could to understand, and you understand that based on all information you have. He says, unless I've done my research, unless I know about it, I will not talk about it. Okay? This is coming from the perspective of someone who's not enlightened yet. Okay? Đây là quan niệm một cái người mà chưa giác ngộ. But he has ethics already, mà cái người mà có cái sự thanh liêm của một cái người thầy dạy đàng hoàng. You don't pretend you understand something if you don't. If you really don't understand, you say, I don't understand. There's no need. Okay? Cái ông thầy nó nói là nếu như mà tôi chưa hiểu thì nói tôi không hiểu. Okay? Okay? Now, you carry it to all the levels of lectures. Tất cả quý vị nghĩ cái đây là cái thái độ mà nó áp dụng cho tất cả những trình độ của người thầy dạy. Mình chỉ nên nói những cái gì mình hiểu thôi. Mình đích thân mình hiểu thôi. You should only lecture on things you understand yourself. And if you are talking about things you're not sure, okay, this is how you do it. Quý vị làm sao mà giảng bây giờ có nhiều cái chuyện, nhiều khi người ta hỏi mình trả lời, mình ta hỏi những để người Phật tử ta hỏi, đệ tử ta hỏi những điều rộng ra mình biết làm sao bây giờ. You say, I don't understand, but this is what my teacher says. Okay, mình có thể trích danh ra những cái người khác. He said, this is what master so and so said. This is what my teacher Venerable Shenhua says. This is what Patriarch Chư Y says. Mình có thể nói là nếu cái này tôi không hiểu cái này, nhưng cái này là cái điều mà ngài Tiến Hóa dạy, hoặc là đây là ngài tổ sư này dạy. Okay? This is, as a teacher, you are responsible for maintaining the integrity of the teachings. Cái người thầy đó có cái trách nhiệm là phải giữ cái sự chính xác của cái lời dạy. Okay? All right. And so this is the reason I bring this out today is to help you appreciate, okay, the veracity of the teaching and the great teachers. Lý do thầy nêu ra đem chuyện là ngày hôm nay để cho quý vị thấy cái người thầy mà quý vị kiếm người thầy đàng hoàng thì quý vị có thể tin tưởng được. Tại cái lời dạy họ nó rất là chính xác. Means that they maintain the veracity in order to preserve your faith. Okay? This, like in every sutra, tất cả mọi cái kinh điển, thank you very much. Every single sutra, it says, thus I have heard.
tất cả những kinh điển bên Phật giáo chúng ta, Đức Phật dạy là như thị văn. I heard it myself from the Buddha's mouth. Tôi đích thân tôi nghe cái lời của Phật dạy. Okay? This is not me. This is the Buddha's words. Okay? And the Buddha says, when I became a Buddha, that Anuttara Samyak Sambodhi worked so hard for kalpas after kalpas, I found that I attained nothing. Thì Đức Phật mới nói, sau khi tôi đã từng tu, đã từng hằng hà sa số kiếp và đắc được cái Phật quả, thì tôi thấy cái A Nầu Đa La Tam Miệu Tam Bồ Đề, cái Phật quả đó nó không có gì hết đó. Không có gì để mà đắc hết đó. It's nothing to be attained. Okay? And therefore, we all call it Anuttara Samyak Sambodhi. Cho nên tất cả những vị Phật đang dạy Phật Pháp trong khắp tất cả những cái thế giới trong cái vũ trụ này đều gọi nó là A Nầu Đa La Tam Miệu Tam Bồ Đề. That is why all the Buddhas who are teaching throughout the various realms in this Dharma realm, they call it Anuttara Samyak Sambodhi. Okay? All right. Any questions? Why is it the Buddha say that when I became a Buddha, I really attained nothing? Then what's the point in cultivating? Tại sao mà Đức Phật nói khi mà tôi thành Phật, tôi không có đắc được cái gì hết á? Thì đương nhiên những người thế gian, quý vị sẽ lập tức trả lời, thắc mắc ngay hỏi là như vậy thì mình tu làm cái gì? Would it seem to be such a waste of time, doesn't it? You work so hard and you cross your legs, endure so much pain, and make so many sacrifices, time away from your family and loved one, and you attain nothing? It sounds like illogical to me. Tại sao vô lý như vậy? Because what he means by not attaining anything is that he says that I have got it already. Lý do mà không đắc gì hết là tại vì tôi đã có sẵn rồi. I have it already. You have it already. Quý vị đã có sẵn rồi. So what happens when he becomes a Buddha? Thành khi mà Đức Phật mà thành Phật, tu mà đắc đạo thì chuyện gì xảy ra? He discovered his own treasure. Ngài khám phá được cái kho tàng quý báu của chính bản thân mình đã sẵn có. And therein lies the process of cultivation. Đó là cái bí mật của cái tu hành. Cái tu hành á, là mình tu để mình khám phá ra được cái kho tàng mà đã có sẵn có rồi. So cultivation involves in the uncovering, the process of uncovering your hidden treasures. Okay? Any questions? So the Chinese, they have the Chinese have this wonderful analogy. Bởi người Trung Hoa có một cái ví dụ, có một cái ví dụ mà giống mà rất là tuyệt vời. Giống như đời xưa, đời xưa có một ông trưởng giả đó, ông giàu dễ sợ. Back then there is an elder who's extremely wealthy. He loved his son dearly. Thương con trai dễ sợ lắm. But guess what? The son says, no, I don't want any of you. Nó là con không muốn gì nữa của cha hết á. The son rejects him. Cái con nói là không, con thích, con muốn tìm cuộc sống của con thôi. I want to find my own things. I don't need you. Okay? Does it sound familiar? It's not only in China, but it's also in the United States as well, or in Mexico as well. Right? I don't need you, Mom. I'm fine on my own. Okay? And so the elder is so worried and so the son said, goodbye, Father. I want to take leave of you. I don't want to stick around here. I want to blaze my own trail.
Người con trai mới nói là tôi con muốn từ giả cha, con muốn đi tìm con đường của con. This is a young man of tremendous resolve. Okay, người phi thường. Okay, không phải người tầm thường đâu. Okay. So the father, the elder is very clever. He says, okay, I can't talk him out of it. Ông già rất là khéo léo, người trưởng giả mà người có trí huệ, người khôn ngoan lắm, biết không cách nào mà thuyết phục con trai mà được. Thành ra what does he do? He takes a priceless gem. Ông lấy một cái viên trân châu nó quý không thể tưởng, nó vô giá. What he did is he sewed it into the underside of his son's garment and then give it to him. Mình nói là bây giờ con đi thì cha yêu cầu con mang cái áo này, cái này là cái quà kỷ niệm của cha tặng cho con. He says, so he sewed the precious gem into the garment of the son and then give it to him and said, this is my gift to you. Okay, please wear it. Okay, as a token of my love for you. Okay, and so the son wore it, and the son would then go and travel throughout the world. Người con trai mới từ giả cha đi khắp cả thế giới để mà tìm cái con đường của mình. And he's in tattered clothes, and he's struggled a lot, and he doesn't realize that within himself he's very poor. Within himself there's a priceless gem. He's extremely wealthy. Thì ngay người con trai đi cực kỳ khổ sở, nghèo khó, mà không biết trong cái áo mình có sẵn một cái viên trân châu nó quý không thể tưởng tượng được, nó vô giá. Okay, this is exactly the same analogy between the Buddhas and us. Cái này có sự tương quan giữa cái tình trạng của người trưởng giả đó, người con trai, giống như Đức Phật của chúng ta vậy. The Buddha is like that elder. He says he recognizes that all of us have this priceless gem inside of us already. Đức Phật thấy là tất cả quý vị đó, chúng ta có sẵn một cái viên ngọc vô giá, nó có sẵn rồi, mà chúng ta không biết xài. We just don't know about it. That's all. All of you. All of you. It's not like people on the external path. Có những cái nhóm many of the non-Buddhist paths, có những cái nhóm nó ngoài Phật giáo đó. They draw the follower by saying what? By conveying a sense of success, a sense that everything's okay, you are great, everything is great, you're a success. Okay, based on false thinking. Thì họ thuyết phục người theo cái đường lối của họ, tại họ có nói là tất cả mọi chuyện đều là tốt, chuyện rất là hay, rất là tốt đẹp. Cái đó chỉ dùng cái vọng tưởng thôi. In Buddhism, we back up with the facts. That is, you have the treasure inherent in you already. Cái Phật giáo mình nó rất là thực tiễn. Phật giáo giúp quý vị thấy là quý vị là có một vị rất là quý báu. You are incredibly blessed. You just don't know how to use it. Quý vị có cái kho tàng của bản thân mà quý vị không biết dùng nó. Okay? So you have this is why in Buddhism there's this analogy of you have a priceless gem within your own clothing. Cái này là cái ví dụ trong Phật giáo dùng là mình có cái viên trân châu vô giá trong áo quần rồi, mình đi kiếm ở ngoài rồi. We keep on looking for a treasure outside of you. Mình chưa muốn đi kiếm một cái kho tàng ở ngoài chúng ta. Okay? You put so much energy into work and building a company or creating wealth. Okay, working so hard. Okay, you seeking for externals. Cái đó là bên Phật giáo gọi là đi ra ngoài, chạy ra ngoài mà tìm cái kho tàng ở ngoài á, mà không biết trong mình có sẵn cái kho tàng. You don't realize you are incredibly rich already, blessed already.
Okay? And this is the problem with the worldly approach. Bởi vậy cái thế gian pháp á, nó có cái lũng củng, nó khó mà thành công. You run into a dead end because you are missing the big picture. You don't realize you have incredibly family treasure within reach already. Quý vị quên rằng thế gian pháp, quên rằng quý vị có sẵn cái kho tàng nó vô giá, đã có sẵn rồi, không cần chạy ra ngoài. You don't need to go outside to seek any other treasure. Quý vị không cần kiếm kho tàng hết. You don't even need to go and buy a lottery ticket. Quý vị không cần đi mua vé xổ số nữa luôn nữa. You don't need to go and steal it from someone else. Không cần phải đánh cắp tiền bạc của người khác nữa. There's no need. Because all that is nothing compared to what you already have. Tại vì sao? Tại vì tất cả những cái tiền bạc ở ngoài đó, nó không thể nào mà so sánh với cái của báo quý vị có sẵn có thôi. Okay? Any questions about this? Yes. In conclusion, it kind of sounds like the better choice a person could make is to have home life. What do you mean? Can you be specific? All the things that are read about religion, like sometimes I wonder, like if cultivation is the really greatest thing to do, like in the conclusion. Text this doesn't think so. Do you? That's what she's saying. He said, that's a very good question. She says, if you think that I have the treasure already, so why do I bother do anything else but cultivate? Make sure I discover my own treasure, use my own treasure. Right? That's a good question. Why are you putting it on me? Because you giggle. I don't know why it's burping or giggle. Okay? Do you believe you have the priceless gem inside of you? Do you really believe it? Vấn đề là quý vị có tin hay không tin? I believe it, but I don't think I am strong enough to live a new life. Tin nhưng đều tôi không đủ sức để mà xuất gia. You don't need to live the home life to cultivate. Cultivation is not the only. You must live the home life. Tu đâu phải là phải xuất gia đâu. Yeah. Yeah, I agree with it in principle, but I don't go around thinking it all the time. Don't go around every day thinking, well, I have a precious view of them. I don't go around thinking that. Let's be practical, okay? I'm glad you both bring it up because people say, oh yeah, you're right, okay. And if you don't, you have that kind of attitude, I will not even approach it, okay. I will not touch it, okay. But if you already have the gem inside of you, mình nói chuyện thực tế đi, okay. Nếu thực sự quý vị nó có một cái viên ngọc vô giá, okay, có sẵn rồi, okay. Then what are you going to do? Mình làm cái gì bây giờ? Let's be practical. If you have it already, okay? Let's play along with the Buddha. Mình cứ ví dụ đi, mình tin là lời Phật là đúng đi. Thực sự mình có cái viên ngọc trong mình đã có sẵn đó. Mình làm gì bây giờ? What are you going to do? Please tell me. You proceed to remove the impediments to that realization at whatever speed you're able to do. And whatever practice you practice. I don't know about you, but I would go see Sotheby's and Christie right away. Okay? Or put it on eBay right away. Quý vị thầy biết cái vì sao như thầy là kêu nó đấu giá ngay lập tức. I want to know what it's worth. Right?
I'm kidding. Thầy đùa quý vị thôi. I'm being silly? No, I'm not. Give me a precious gem and see what I'm going to do next. Here's the problem. Here's the practical thing. Mình biết mình giàu đi nữa. Okay? Assuming you have this precious gem, you have this tremendous treasure. Bây giờ tưởng tượng, như cứ nói ví dụ đi. You found Treasure Island, Kim Điền. Con kiếm được cái đảo có toàn có vàng ở đó. Okay? Like the Count of Monte Cristo. Have you read the novel? No, you haven't? It's a must-read novel. And she's not that great. I think it's around 10th grade up, 9th, 10th grade. The Count of Monte Cristo. There's a movie too. I prefer watching movies. Several versions, black and white, and then one is 15 years old, one is more recent. I watched them all. Oh yeah. Okay. Giờ cái gì tưởng tượng, mình nói thực tế cái gì nhưng mà dễ, just something that we can relate to. Let's say you discover a treasure island. What are you going to do? Bây giờ mình tưởng tượng bây giờ mình biết có chỗ đó có cái kho vàng đó, mình làm gì bây giờ? What do you do? You have to retrieve it first. Mình phải lấy nó trước chứ. Mình phải rút kho vàng lại, thu lại. You better take it and then guard it, right? Otherwise others will come. Captain Hook will come. Nếu không mình không lấy á, thì mấy con hải tặc nó tới nó cướp sao bây giờ? Right? Okay. The point here is that even if you have a treasure, nếu quý vị có kho tàng thực sự như vậy đó, okay, there's still something that will prohibit you from getting there. Có kho tàng chứ chắc quý vị đã xài nó được, right? Đúng không? Right. It's not, even though you're rich, you may not necessarily be able to use it. Let's say you have all the money in the world in the bank, you may not be able to use it. Vì có tiền trong nhà băng chứ chắc là xài được, right? So you have obstruction, có sự cản trở, right? So that's the reality of cultivation. Đó là cái tu hành đó. Cái tu hành là you are cultivating. Quý vị đang tu. All this is meant to tell you is that not to tell you to drop everything you're doing. Cái lời Phật dạy này không phải nói cái việc phải bỏ hết tất cả đi mà phải tu. That's not practical. Có đâu có được đâu. You have a baby. How old is she? How old is she? 11. You have a 3-year-old and an 11-year-old. If you drop everything and cultivate, what's going to happen to them? They won't survive. Okay? Nếu như mình có 2 đứa con nó còn trẻ tuổi, mà sao mình bỏ tụi nó được? How could you? You cannot cultivate if you drop them. Nếu mình bỏ, mình hy sinh con, vì làm sao mình có tâm, cái tâm mình sao mà tu được? Right? So what is cultivation then? Thành vậy tu là cái gì đây? You are cultivating. Quý vị đang tu. Excuse me. You are cultivating to your best or your ability. Quý vị đang tu với cái khả năng của mình. That's Mahayana. Đó là cái Phật giáo. Right? So the point here is that it's not about asking you to drop everything. Tại cái lời Phật dạy có nghĩa quý vị phải bỏ hết tất cả. Mà nó tại sao tôi phải đi làm? Tôi làm cái chuyện khác nó có lý không? Just like Shana says here, if that's the case, then why am I not cultivating? You're not cultivating because you have something called debts to repay. Mình không tu được tại mình đang còn phải trả nợ. You see? Cái bà người mẹ tới cơm nói tôi nợ con tôi ý chóc. You cannot go, you cannot leave until you pay them off.
You see that? Thì vì thấy không? Làm sao mình bỏ đi được trừ khi mình chỉ trả nợ xong mình bỏ đi được, nhưng sao còn nợ sao mà chạy đi đâu được bây giờ? Any questions about this? This is reality of our human existence. Quý vị biết không? Cái cõi ta bà này không ai nói chuyện này hết đó. Okay? Đều cái sự thật của cõi ta bà này là mình tới đây mình trả nợ. The reality of that Saha world is we here to pay off our debts. Yes. One thing you said, Master, that we have to withstand and pay those debts with dignity. Yes. That we probably entitled to be patient and not to get afflicted or by it. Yes. By that, I mean, if you owe something and you can cultivate and you want to do it, and then you get angry because you can do it, you take it up on themselves because they don't let you do it, and that becomes more of a obstruction that I'm creating. Yeah. Precisely. There's people who walk around and says, I want to cultivate. How come that I can't? I want to meditate, but I can't. Okay? This sucks. This life sucks. Because I want to cultivate so much, but I can't. What is that? It's just being immature. It's just that you're being impatient. Nếu cứ nói, có người nói là tôi muốn ngồi tôi thiền, tôi muốn tu, và tại sao tôi tu không được? Okay. Cái đó là chứng tỏ người này vẫn còn thiếu cái trí huệ, vẫn còn thiếu cái kiên nhẫn. You don't understand that. You have to pay your dues. Mình phải trả cái giá của mình trước chứ, mình trả nợ mình trước chứ. Mình phải đầu tư trước mình mới ngồi tu được chứ. You have to invest first before you can cultivate. Okay? So going back to the question, it's not about why shouldn't you be cultivating, but what should you do to cultivate better. Thì câu hỏi không phải là sao tôi không tu được, mà câu hỏi là tôi nên làm cái gì để tu hay hơn. Right? Because everything you do is cultivation. You cannot. You know that you have a treasure you need to get to. Quý vị biết mình có cái kho tàng, mình có sẵn kho tàng đó rồi, mình muốn tới dùng cái kho tàng này thì mình phải tìm những cách để tới kho tàng đó để mà sử dụng nó. Now you know that you have a treasure, a priceless treasure in, that's yours. You have to find a way to get to it and utilize it. That's all there is to it. That's cultivation. Tu đến chừng đó thôi. Don't ever forget that you are incredibly blessed. Quý vị đừng bao giờ quên mình là cái phước báo mình lớn không thể tưởng tượng được. Okay? Any questions? Ai thắc mắc cái gì nữa không? Okay. Now, that's the first level. Now, when you cultivate, rồi khi mà quý vị bắt đầu thực sự mà có thể bỏ thì giờ sau khi trả nợ xong rồi, once you pay down your debts, you have some time to cultivate. Quý vị phải trả cái nợ trước, xong rồi quý vị mới có cái thì giờ, mới có cơ hội mới ngồi đó mới tu được. Okay? There's two different levels, có hai cái trình độ khác nhau. Thứ nhất mình phải biết mình phải trả nợ. Number one, you need to be prepared, be willing to pay off your debts. That's cultivation. Trình độ đầu tiên của cái tu hành là phải sẵn sàng trả nợ. Is it clear? You have to invest. You have to pay down your debts. Pay off your debts. Okay? Is it clear? The debts usually, really frankly, and I hope I don't offend you too much, the debt usually is your family. Thầy xin lỗi nếu quý vị, thầy mất phật lòng quý vị. Cái người chủ nợ mình thiệt ra người thân nhân gia đình của mình. Right there. Your family are your creditors. Người chủ nợ là người thân nhân gia đình của mình. You don't realize how often I see that a wife trying to come to the temple and the husband is totally against it.
Quý vị biết không? Thầy gặp biết bao nhiêu trường hợp là bà vợ muốn tới chùa lễ Phật, lạy Phật, niệm Phật, mà ông chồng không cho phép. Không có cho phép. They will not allow you to. It's your own family that's stopping you. I have a woman who came last week. Thầy có một cái người bà đó là tuần vừa rồi mới tuần trước mới tới viếng chùa. And she says, I want to now all my children are grown up. Bà nói bây giờ con tôi nó trưởng thành rồi. I want to live a home life. Thì nói bây giờ tôi muốn xuất gia. And her husband immediately agreed. Thì ông chồng nói, được, em xuất gia, anh ủng hộ cho em. Why is that? Cứ biết tại sao? Because that man there is afraid of his wife. Tại ông sợ vợ. Okay, so I look at that couple and say, I giggle and say, oh, so I know who owes who. Thầy nhìn cái cặp vợ chồng, thầy nói biết ai là nợ ai rồi đó, chắc chắn rồi đó. Because he follows her like a dog. I'm sorry. Meekly he follows her. Okay. Thành rõ ràng, biết ai nợ ai rõ ràng dễ sợ lắm. Okay. Trường hợp nó cười, thầy cái gì đây cứ tủm tỉm cười hoài. Rõ ràng ông sợ vợ, không thể tưởng tượng nữa. I very charming man and yet he worships his wife like a goddess. Ông này, ông người rất là hiền lành, dễ thương, cưng vợ, chiều chuộng vợ, mà tôn sùng vợ như là thần thánh vậy đó. Okay. So she says, I want to live home life now. Bà nói bây giờ tôi nhận định tôi là xuất gia. And guess what? The husband wants, I will support you. I said, husband, I will come support you. Whatever you want to do, I will follow you. Chồng nói, em đi đâu anh đi theo nó. Okay? He doesn't say, no, how about me? Người chồng kháng, anh ta nói, vậy tôi sao? Anh thì sao? Sao em nỡ bỏ anh? Không có, ông này, em đi đâu anh đi theo đó. Okay? This man is so sweet. He says, wherever you go, I follow. That's love. Isn't it great? Okay? So she made the announcement, and guess what now? The older son says, no mom, you can't. Thì người con trai trưởng lòng nói là không được. He says, I just have a 1-year-old child. You have to stick around to help me raise him. Hay cái người con trai nói là không được, mẹ khoan đi nữa. Tại sao? Con mới đẻ cái đứa con của con mới có 1 tuổi rồi. Mẹ phải giúp con nuôi dưỡng nó. No. She still owes the son. Hasn't paid off the son yet. Nợ này, nợ con nữa. Không phải. Ông chồng thì nợ bả thì nợ con. Thế cười không? This is how the funny situation is. The husband owes her and she owes her son. Nợ qua nợ lại. We owe each other like crazy. It's a vicious cycle. It's the family is what is your jail. Thành ra Ngài Tiến Hóa, this is not my words, this is my teacher's words, okay? Don't yell at me. Thầy nói đó, Ngài Tiến Hóa Ngài nói đó, gia đình là cái tù. Okay? That's the way it is. It's kind of hard to face it. Khó mà dám nhìn thẳng đó. Là mình gia đình mình là mình nợ, mình gặp nhau để mà trả nợ, trả qua trở lại hoài. The family, we gyrate among each other for lifetime after lifetime and to pay off the debts. Okay? So remember who owes you. Then that's when you want to collect before they leave and they do something else. Nhớ ai nợ mình và lo đòi trước. Okay, so that's the first level. Đó trình độ đầu tiên đó, mình phải trả cái nợ đã. This is why people are so unrealistic. Bởi vì những cái người thường ta muốn tu, ta không hiểu được cái tình trạng như vậy. Người ta nói tôi muốn tu không à, mình nói một cách là nó vô lý. Ta mới đang nợ, sao ai mà cho mình đi? If you still owe them, who's going to allow you to leave? Come on. Yes, Chana.
Yes. You said a lot of monks fall into the animal, but if you did a great job and you're monk and then you didn't fall into animal wrong, is it highly possible that you were born again with a highly possibility to become a monk quickly? To Yes. cultivate quickly? Yes, because absolutely. you don't owe too much, right? When you already The monkhood, the sangha, is the path of actually you're able. The Buddha is so wise. Đức Phật hay dễ sợ. Cái trí huệ Đức Phật cũng tuyệt vời. Phật nói là quý vị mà còn nợ thì ở nhà đi. So the Buddha basically says, if you still owe people, then stay at home. No problem. You should. Okay, that's what you have. That's your conditions. But when you're able to free yourself from pay off your creditors, that's when you can leave. Khi mà trả xong nợ mới đi được. Không có dễ đâu. And you yourself stop yourself. You see, because you can't part from your own family. Chính mình đó là cái người mình bỏ gia đình mình cũng được. Tại vì mình vẫn còn nợ người ta. The reason you can't let go of your family is because you still owe them. As simple as that. Okay? You say, I would never leave my husband. Even though I'm becoming vegetarian, I don't like meat anymore, but I would never leave my husband. What does it mean? What? It means that you still owe your husband. Đừng có nói là con là bây giờ con chỉ ăn chay, ăn mặn, không thèm ăn, không thích ăn mặn nữa. Mình nghĩ là con bây giờ bỏ chồng hết, có nghĩa là sao? Mình con nợ chồng mình. Okay? What would be one of the characteristics that you know that we're already getting away from our karmic debts? The facts speaks for themselves. If you can cross over the wall and say, I wanna, I mean, you pay it off. You paid off. Yeah, you yourself will know. Lúc đó quý vị sẽ biết lúc mà mình sẵn sàng mình bỏ hết đó là mình trả xong nợ rồi mình mới đi. That's when you know. Yes. That's why Grace, Mr. Sangha, actually waited until the parents passed away, and then he also waited 3 more years to practice reality by the grave. Right? Yes. But once you live the whole life and practice the Dharma, the next life will be easier because you owe less, right? Right. But you forget about his biography is that before he wanted to leave home life. Cái này mình kể chuyện ân sư của thầy Ngài Tiên Hóa đó. Thì cô này cô kể nhắc là thầy mới nói là khi cô mới nói sau khi mà cha mẹ Ngài Tiên Hóa mà chết rồi, qua đời rồi, mẹ qua đời rồi thì ông ngồi bên mộ của bà 3 năm trời giữ mộ. Ok. Cái chuyện nó khó làm dễ sợ lắm, cực kỳ khó lắm. Cứ ngồi mà ngay nghĩa địa khiếp dễ sợ. Ma quỷ nó đầy hết. You know how difficult it is to sit in a graveyard? Oh. No, but I know. I would never spend a night there. Put it this way. You know. It's like a tradition in Asia. In Korea, they used to do it like it was very common. Yeah. And people actually got eaten by tigers because of that. Yeah, it's very dangerous because not only is dangerous because it's out there in the wild wilderness, but it's also because it's full of ghosts and demons. Nguy hiểm tại sao? Không phải là cái toàn giả thú nó đầy hết, mà không phải giả thú không, mà còn nguy hiểm hơn giả thú nữa là ma quỷ. Ma quỷ nó đầy hết. Cemeteries are where they go to have a party. Okay? Nghĩa địa nơi tụi nó tới để mà nó tụ họp lại. Just like we gather in temples and Times Squares, they gather in cemeteries. Do they do that until now, somewhere in China? I don't think 3 years? they still do it. Very rare. There aren't many people. So you sit there, you meditate, and you see these ghosts and demons all around you. What are you going to do? Mình ngồi đó mình thiền mà nó quanh nó bao vây mình mà làm mình chịu gì nổi. You go crazy. Nổi điên, chịu không nổi đâu.
Very scary. Okay, not to mention the elements. Đừng quên chuyện mưa gió nữa. You know how tough it is to be out there in the open and the wind blows at you all day. Sun shines on you, it rains on you. Mưa, nắng này, mưa này, gió nó thổi này. Quý vị chịu nổi không? It's very difficult. But before that though, he wanted to lead a home life. Điều đó trước đó nữa, Ngài Tuyên Hóa muốn xuất gia. And guess what? The mother says, wait until after I pass away. Mẹ Ngài chặn lại, nó không được. Con phải báo hiếu cho mẹ. Con là người duy nhất, con nhất mà mẹ có. Con phải đợi khi nào mẹ qua đời con mới xuất gia được. He says, you have to wait. You're my only son. I want you to wait until after I die. Then you can leave the home life. I can't spare to you to leave alive. Okay? So clearly, now, you can talk all you want. The reason that you are able to get away from your family is because you paid off the debts. Thành cái nói gì nói, cái thực tế đó là quý vị chỉ có thể cào đầu khi nào mình trả xong nợ gia đình mình mới đi được. Okay? Is it clear? Okay. So that's the first level. Đó trình độ đầu tiên hết. Mà nó là mình coi thử là mình phải trả nợ. The idea is you have, the concept here is you have to pay off your debts. Cái quan trọng thì nhớ thấy là mình phải trả cái nợ. Không chạy đâu được hết đó. That's fundamental to our existence. Mình phải trả cái nợ cho gia đình với mình. Like it or not. Okay? You have to pay off your debt to your family. Okay? And when you pay off your debts, that's when you're able, okay, to leave the home life and concentrate on cultivating. Lúc đó mình mới thực sự có thể xuất gia được. Mình có thể chú tâm để mà tu hành. So far, so good. Yes? Pastor, I don't have anything against the home life, but can't we cultivate and not have to shave our heads? Yeah, that's why there's a lay people's dharma, bởi nó có cái pháp tài gia, tu tài gia. Okay? There's a lay people dharma. Phật pháp mà đâu phải bắt quý vị phải xuất gia đâu. We don't force you to live the home life because we realize that you still owe people. You still owe your children. Mình biết là quý vị biết là thầy biết là quý vị đang còn nợ con cái quý vị. Okay? Sự thật là như vậy. Okay? Of course there is. And by the way, lay people can also become enlightened. Cái việc nói cái việc biết luôn nữa mà khỏi nản chí. Người tài gia đó cũng giác ngộ được nữa. Giác ngộ được. You can become enlightened as a lay person. Cái pháp tài gia cho phép quý vị giác ngộ được. People ask me a lot. Rất nhiều người hỏi thầy cái chuyện đó. Dạo này người ta hỏi thầy hoài cái màn của thầy của chùa đó. Người ta hỏi, thưa thầy, người tại gia có thành Phật được không? So often I have at least 3 or 4 questions recently about from lay people. It says, Master, can lay people become a Buddha? Hỏi thầy hoài người tại gia có thành Phật được không? Đương nhiên thành Phật, of course. The answer is yes, absolutely. You can become enlightened. Okay? It's just much harder, that's all. Mình tu tại gia nó khó khăn nhiều hơn. Nó khó khăn rất là nhiều. Nhiều hơn. Okay? Any questions? When you cultivate, khi quý vị mà tu, bắt đầu mà tu luyện theo cái Phật pháp. When you cultivate the Mahayana, okay? The key is, okay, you do not seek outside. Lúc mà tu, lúc bắt đầu cái tâm khi mà hiểu phương pháp tu, phải hiểu cái tu đó nó ở trong chứ không phải tu ở ngoài. Mình tu ở trong. When you cultivate internally. You don't go outside. You don't go and build a temple. Mình phải tu là phải cần cái chùa. You don't need a temple. Okay? You don't need the external thing. Quý vị không cần cái ngoài, không cần cái ngoại lệ, ngoại vật để mà tu. You cultivate in order you find a way to access the treasure inside of you. Quý vị tìm cái cách mà sử dụng
cái khả năng mình đã có sẵn rồi. You are inherently endowed with all the treasure, all these abilities, and you have no knowledge of how to use it. And you don't know how to use. Vì có những cái khả năng, có những cái tiềm năng, có những cái bảo vật mà quý vị không biết xài. That's all. Okay? Okay, so key part of cultivation, thành cái quan điểm của cái tu hành là gì? Is to not seek outside. Cái quan điểm của cái việc tu hành là đừng có kiếm ở ngoài cầu. Any questions? Tất cả những cái pháp tu hành không thể nào ngoài cầu. You cannot seek outside. All the dharmas will enable you to become enlightened. Những cái pháp mà khiến quý vị thành đạo nó không chảy ra ngoài mà cầu, không được ngoài cầu. Yes. Do you have any advice on how to cultivate without seeking outside? Làm sao mình không chạy ra ngoài mà kiếm, truy cầu bây giờ? Yes. We observe inside the mind. How it happens with outside and how we do that, how we deal with it, how we deal with the confusion. What is inside and outside? Trong với ngoài là cái gì? First of all. Trước hết đó, trong ở ngoài thì cái gì là trong, cái gì là ngoài? What is inside, what is outside? What is inside? Trong là cái gì? Inside you have yourself belief, and then after outside affect on that. Your own nature, your own. What's inside? Your mind. Yes. True nature. Your nature. Your true nature. Your true nature. Yes, Shana? Okay. Yeah, có người nói trả lời đó là cái bản tính của mình. Thì nói sai, ở trong không phải là bản tính. Yes. Why isn't your true nature not inside? Tại sao cái bản tính mình không phải ở trong? Because your true nature has no inside, no outside. Cái bản tính quý vị không có trong, cũng không có ngoài. Is it clear? Nghe rõ không? You don't be confused about these things. Cái chân tính quý vị, cái thực tính quý vị đó, nó không có trong cũng không có ngoài. Is it clear? Okay. Okay. Now, so what is inside? Inside your mind. Trong cái tâm của mình. So inside, when you meditate, inside starts first with the body. Thành ra, trong cái nồi đó, là quý vị bắt đầu trong cái thiền tông á, là bằng với cái cơ thể quý vị. What inside your body is called inside. Vì bắt đầu là trong nồi, trong cái cơ thể mình gọi là ở trong. Okay? You don't talk about the mind yet. Inside is your body first. Cái cách luyện công đó, cái trong đầu tiên hết, cái trình độ trong đầu tiên hết là cái cơ thể mình. The first level inside is your body. Don't go outside the body. Cái thân mình đó, là nó có đầy đủ hết. Your body is complete with everything you need. Nó có đầy đủ hết. Bởi vì cái vị thấy cái pháp xuất gia họ đi là các thầy đi là ở đời Đức Phật đó, là ở dưới cây nè, không cần nhà cần cửa này. Ok, mặc ba cái áo rách này, ba cái y rách này, đắp ba cái y rách thôi. So for example, in the Buddha's time, people would live underneath trees. They would wear three rag robes. Okay, they minimize dependency on externals.
họ không cần những cái đồ bên ngoài. Okay? Họ bớt cái sự lệ thuộc vào đồ bên ngoài. Okay? So you start first with your body. You start first with paying attention to your body. Thành tu ở trong nội là sao? Là mình bắt đầu mình chú ý đến cái chuyện gì đang xảy ra trong cái cơ thể chúng ta. Because you begin with paying attention to what happens internally, inside your body. Okay? All right? Any questions about that? Thắc mắc về gì đó không? Okay? So, for example, if you go to a teacher, thằng như mấy cái chuyện này rất quan trọng, cái chuyện này có vẻ nói rất giản dị khơi khơi để quý vị hiểu cái chiều sâu của nó. If you understand that if everything we're seeking for is inside our body, nếu quý vị hiểu rằng, quý vị tin rằng theo lời dạy của kinh của Phật dạy là tất cả mình tìm ở trong nội, ở trong nó có đầy đủ hết đó. Okay, so you go and you practice. Go to learn from a teacher. And teacher says, sit there and I'll teach you meditation because meditation enables you to enjoy the sunset more. Thành quý vị tưởng tượng mày tới một cái chùa, ông thiền sư đó nói học thiền với thầy đi. Tại quý vị học thiền theo cái phương pháp này, quý vị sẽ thấy you experience the food tastes better, đồ ăn nó ngon hơn, hoàng hôn nó đẹp hơn, the sunset looks better than before. You enjoy your sensual pleasures more. Những cái thú lạc của Okay, that is not Mahayana. Cái đó không phải là Phật pháp. Cái Phật pháp á, là mình hiểu chuyện đang xảy ra trong cái phía trong mình. In Mahayana, we spend the time to meditate, to practice in order to see what's happening inside of us. Mình thấy cái chuyện xảy ra mình. Why? Okay, because if you understand inside, then the inside, okay, is a reflection of everything is happening outside. Tại vì nếu khi quý vị hiểu rằng cái chuyện nó xảy ra trong cơ thể quý vị, nổi trong cơ thể quý vị, thì quý vị đang hiểu cái bên ngoài cơ thể mình nó có cái gì. Because there is a mirror, là nó có sự song song. Có gì ở trong thì ở ngoài nó có, tương tự như vậy. You can observe all external. You can understand the outside world by understanding the inside. Khi muốn hiểu cái bên ngoài thì phải hiểu bên trong, thì sẽ tự động sẽ hiểu bên ngoài. Case in point. Ví dụ, muốn hiểu người ta, if you want to understand others, it is best to start with understanding yourself. Muốn hiểu người đó, thì trước tiên là phải hiểu ta cái đã, mới hiểu người được. Okay? Any questions about this? You really understand others. Start understanding yourself. Muốn hiểu người ta, phải hiểu mình trước, thì mình hiểu người ta được. Okay. If you want to make money, khi muốn làm giàu thì sao? I know this is what you're interested in. First of all, you want to know others. Thứ nhất, quý vị muốn biết người khác, đúng không? So that you have an edge on them. Muốn biết người khác để mình có ưu điểm của người ta, hiểu cái chỗ yếu của người ta. Okay, that's what interests you, right? Like this salesman comes to the temple, he looks at me, so so this is where it's like. Mấy người buôn bán tới chùa gặp thầy, ngồi nghe thầy nói, nghe thầy giảng kinh này, ngồi nghe thầy nói pháp này, để làm gì? Để suy nghĩ tới ông thầy này moi túi ông chỗ nào, rồi móc túi ông được chỗ nào. Okay, you have an edge on them. Okay, and what's the other thing you want is to make a lot of money. Cái chuyện khác là quý vị muốn làm nhiều tiền, đúng không? Muốn giàu, right? Who doesn't want to be rich? Ai không muốn làm giàu không? See, that's my case. You want to be rich. Làm giàu làm sao? Inside, ở trong mới giàu được. Muốn giàu là phải ở trong mới là giàu. You have to become wealthy on the inside first. Giàu là vào trong, phải giàu trước. Explain.
Tại sao như vậy? Will someone please explain to me why you want to be rich? You have to be rich inside first. Quý vị muốn giàu có của cải ở trong phải giàu trước cái đã. Yes, Shana. Being rich is very relevant. So if No, I'm talking about really riches. being rich is so relevant. Is it irrelevant? Huh? If you always feel rich, it doesn't matter how much you know you're rich. It's relevant. Right? Relevant to what? If I look at myself and compare me to somebody that owns 10 houses, I would feel poor. But if I compare myself to myself 3 years ago, I should be happy because I'm better than 3 years ago. Okay. So we're talking about happiness or we're talking about riches? I'm confused. Are we talking about being happy or about being rich? Okay. So if you want to be happy, right? Then you have to be happy inside. Cô nói tôi hạnh phúc hơn. Cô muốn hạnh phúc, cô phải hạnh phúc ở trong á. Hạnh phúc nó bắt đầu ở trong á. Happiness begins right here, inside, not outside. Nhất là cái hạnh phúc á, nó phải từ hạnh phúc ở trong á. Any questions? Of course you don't understand. Làm sao quý vị hiểu được? Làm sao giàu bên ngoài mà phải bắt đầu giàu bên trong? How can you possibly understand? If you want to have a lot of, you have to be wealthy. You have to be wealthy inside. Of course you don't understand. Làm sao quý vị hiểu được? You know? Yes. Is that kind of inner wealth, like your samadhi power? You need that bliss and the concentration strength that comes from having the samadhi. So you're not as attached to the externals anymore because you're more grounded within yourself. This is the secret of existence. Cái này là cái bí mật mà người Phật, người ngoài không hiểu được, người ngoài đạo không hiểu được. This is what the non-Buddhists don't understand. External wealth is only a fraction of your internal wealth. Quý vị không biết đó, cái giàu bên ngoài đó nó chỉ là một góc của cái giàu bên trong quý vị thôi. Dễ sợ không? Cái giàu bên ngoài nó bị lộ ra, cái giàu bên trong nó mới giữ lâu đời kiếp được. What happens is that you're really wealthy, you only show so much of your wealth, right? You keep the rest, no one knows, right? You tell people, I make $5,000 a month. It's not true. You actually make more than that, right? That's because you want to hide your wealth, right? Cái vì thế cái người giàu bây giờ nói tôi là có 1 triệu, đâu có, tôi có 1 triệu thôi. Thì ra trong nhà băng tôi có 10 triệu nữa mà tôi không nói thôi. Nó gọi là giàu, đúng không? The truly wealthy people, they will not tell you how much they have, do they? They tell you, they give you an understatement. It's the same analogy. Cái giàu bên ngoài nó lộ ra là chỉ một góc của cái giàu bên trong thôi. Cái gốc của cái giàu bên ngoài là cái gốc ở trong này nó lộ ra. You see what happens when things manifest materially outside in terms of money in your bank account. It's actually a reflection, a fraction what you're worth inside here in blessings. Cái giàu quý vị ở trong này là cái phước của mình. Và cái phước mình nó lộ ra, nó hiển hiện ra bằng cái tiền, bằng cái nhà, bằng cái xe, bằng cái lương. Quý vị hiểu không? You understand that? Your blessings manifest itself in forms of money in your bank account, in your business income, your revenues, okay? In your salaries, in your alimony payments, okay? And child support. That's a reflection of your internal wealth, your internal blessings. Is that clear? Quý vị thấy rõ đó không? Yes, sir.
that out and you have a lot of external wealth and external blessings, that means you're depleting your inner wealth in the process. Thì nếu mà cái tiền nó, cái của nó lộ ra bên ngoài ấy, là cái phước mà nó bị vơi. So what happens exactly? Internal possessions are depletion of your internal wealth. Cái của nó lộ ra bên ngoài là cái của trong nó bị vơi. Why not? Like for instance, I met somebody and I know for sure he makes a lot more money something I do. Yes. Like for sure I know his position. Is he nice? He's not nice. Okay, then this is a moot point. I'm kidding. Yeah. He's like wealthy outside more than I was. It means he has more inner wealth. Well, how come he's not paying the dinner? Like he's so scared of spending money. Like what's the point? That's why he keeps his money outside. That's typical rich people. That's what you don't understand about rich people yet, my dear. Rich people get to remain rich because they don't spend money. That's true. They're not wealthy inside because they're so scared to lose it. But they're wealthy outside. So you said if you have a lot outside, you have even more inside, right? Yes? Yes? But then how does it explain when someone seems poor inside, but they have a lot of outer wealth? Right. You said if they have more outer wealth, they should have more inner wealth. Are you comparing outside or inside? If someone on the outside has more financial wealth, Yeah? but internally, as a person, they could be bankrupt. Yeah? Mind is bankrupt. So? When you say if you are It's a personal choice. You want to compare and value only the outside or the inside. I, as a cultivator, I value inside. Well, yeah. Tại sao mình chọn trong bên ngoài làm gì? Tại cái trong đó nó sẽ đem đi quý vị đời đời kiếp kiếp. Internal, it sticks with you lifetime to lifetime. Okay. Cái của đó mình nó là của mình đời đời kiếp kiếp cho tới khi mình dùng nó. When it's outside, then it's only this lifetime. Cái gì nó lộ ra rồi nó chỉ xài được ngay bây giờ thôi, kiếp này thôi. You understand that? So for us cultivators, we don't look outside. Thành cái người tu hành người ta không có bị bên ngoài, ta không nhìn bên ngoài, ta không nhìn cái của cải bên ngoài, ta nhìn cái của cải ở trong này nữa. The cultivators, we look at the internal wealth, not outside wealth. My master says, Ngài Thứ Hoa nói anh câu giảng gì đó, I hate rich people. Ngài Thứ Hoa Ngài tuyên bố nói là tôi ghét cái người giàu. Translation, the inferior. Cultivators. Thầy giảng, thầy dịch cho quý vị nghe. Cái người giàu hả? Tu không được đâu. The very poor cultivators. Cái người giàu nó không có sức tu. It takes internal wealth for you to cultivate. Quý vị có cái giàu ở trong đó tu mới được. Giàu bên ngoài tu không được. You rich outside, you cannot cultivate. You rich inside, you can cultivate. Okay? You guys are impressed by outside wealth. Shana says, "Oh that guy, he should be okay. He's rich. It would be nice if he's not as stingy." Because you're impressed by outside wealth. Okay? Outside wealth is not a criteria for evaluation for us. Okay? Questions? Ai thắc mắc gì không? Cái pháp tu đó, cái người mà hiểu tu, cái người thầy dạy tu mà đều hiểu là dạy cái vị nhìn vào trong, không dạy cái nhìn ở ngoài. So the Dharma cultivation and the teacher who understands the proper Dharma cultivation teaches you to look inside. It's never outside. Không nhìn ở ngoài.
Vì những gọi là trật hướng. Any questions? Because the wealth is inside, it's not outside. Cái kho tàng quý báu nhất quý vị có nó ở trong, không phải ở ngoài. Thì dạy quý vị nhìn ra ngoài làm cái gì? If your wealth is hidden inside of you, what are we doing teaching you to look outside for? Okay? Questions? Okay. So we are on slide 678, tới cái tấm 678. Thì trong kinh Phật nói là ta, Như Lai, khi mà đắc Phật quả rồi đó, đến một chút gì nữa không đắc được gì hết, đắc được một chút gì hết. He says when I the Tathagata attain Anuttara Samyak Sambodhi is nothing that was attained. Mới thấy rằng mình không có gì đắc hết đó. Because why? He realized that he has got it. And Đức Phật có nói là ta đã có sẵn rồi. Okay? That is why it's called. Bởi vì mới gọi cái pháp đó là pháp, cái quả đó là quả Phật. That's why it's called the Buddha fruition. Mới gọi là okay? Gọi, call, okay?名is only an illusion. Gọi là để biểu tượng thôi, cái tượng trưng thôi, chứ không phải là sự thật. It's not the real thing. You like the finger pointing to the moon, giống như con cây mà chỉ cái mặt trăng vậy đó. Okay? Okay, and this I like to keep this finger pointing to the moon analogy because it's prevalent in the Japanese Buddhist literature. Cái ngón tay mà chỉ ngọn trăng á, là mấy bên thiền sư người Nhật á, họ thích dùng cái ví dụ đó. Nói về mặt trăng với ngón tay, với chỉ mặt trăng với ngón tay, nói mà loại đến lúc mà họ ai cũng không hiểu họ đang nói gì luôn. They use it so excessively that in the end, I don't think any of them understands what they're talking about. Okay, why? Why not? Again, because they're pointing outside. Quý vị thấy không? Cái pháp này, thầy đọc này, bởi lúc mà tôi bắt đầu tu, thầy khó chịu mấy cái chuyện lắm. Tại vì thầy bực mình đọc hoài mà không hiểu gì hết á. Because, tại sao? Cái ngón tay mà chỉ mặt trăng là chỉ ra ngoài rồi. If you use a finger to point to the moon, you're pointing outside. It's wrong way, wrong direction. Trật hướng rồi. You point to your navel. Phải chỉ vào cái lỗ ruống mình á, mới gọi là chỉ vào trong. See that? Okay. Questions? Ai thắc mắc gì không? Hả? What? It's just an illusion. It's just a figure of speech. Mình nói trừu tượng thôi. And this is why when you engage in this type of language, these kind of flowery language, it's very misleading. Thành ra những cái cá nhân thầy không thích những cái văn chương vơ thơ, những cái lời trừu tượng như vậy. Tại sao vậy? Nó tạo cái sự hiểu lầm. It creates confusion. That's all it does. It does nothing. Okay? The secret of cultivation, cái bí mật của cái tu hành đó, it's very simple. Không có gì ngoài, không thể nào quá cái chỗ này được. If you look outside, you look in the wrong place. Quý vị cứ nhìn ra ngoài, quý vị nhìn trật hướng rồi. Chỉ chừng nhớ như vậy thôi. If you told to look outside, anything that's outside of your body, it's the wrong direction. Quý vị đang tu mà người ta dạy quý vị nhìn cái chỗ nào khác, ngoài cái thân mình là quý vị lầm. Okay?
no sense to me to talk to the moon. Thành đối với thầy mà nói chuyện mà chỉ mặt trời, chỉ mặt trăng, chỉ này nọ thì cái thầy nói nó hơi trừu tượng. Cái thầy thấy nó không thực tiễn, nó tạo sự hiểu lầm. It creates confusion in you. That's what bothers me. Đối với thầy á, thầy cũng thích là tại vì nó tạo sự hoang mang, cái sự hiểu lầm trong người cái vị. Tại cái vị không hiểu. You don't know what they're talking about, right? What's the moon? What's the sun? What's the finger pointing? Tay chỉ này nó tạo cái sự hiểu lầm nhiều lắm. The beautiful thing about this is that you keep on looking inside, so you resist the temptation to go outside. Quý vị thấy cái pháp nó tuyệt vời, nó giản dị, nó cách rõ ràng như vậy. Quý vị nhìn vào trong, nhìn vào trong đâu có nhìn hoài được đâu. Tự động nó kéo mình ra. Thì mình cái tu hành là mình không chịu chạy ra ngoài. So what happened in cultivation is that you taught to look inside. And of course you cannot look inside for very long. The things will pull you outside. The sound of a dog barking. Okay? The sound of your children playing. Tại sao nó kéo gì? Nó kéo mình ra. Cái âm thanh của con cháu mình. Okay? Thành mình phải chạy theo nghe lời nó. Đó là bị kéo ra ngoài. What is that called? Bị kéo ra là cái gì? What is called when you pull outside? Huh? Obstructions. Đó là chướng ngại. You resolve it. Phải tu hành đó là mình nhìn vào trong, mình bị kéo ra ngoài. Mỗi lần mình bị kéo ra ngoài đó, cái là cái chướng ngại của tu hành của mình. Nó giản dị như vậy đó. Nhưng phải giải quyết cái chướng ngại đó. This is the formula. You look inside. And you cannot look inside forever. You will be pulled outside. Whatever pulls you outside is your obstruction. You have to resolve that obstruction before you can continue. Ngồi giải quyết cái gì nó kéo mình ra. Okay? It's okay. Eventually you get it. Quý vị từ từ quý vị sẽ hiểu cái tầm sâu cái này. If you do that, you become a Buddha. Quý vị làm như vậy sẽ thành Phật. That's all it takes. Quý vị chỉ ngồi thôi. Cái gì nó kéo mình ra, mình chặt nó. If you, whatever pulls you out, you take a knife, cut it off. Nó kéo mình ra, chặt cái phục. Kéo ra, cái khác nó kéo mình ra, chặt cái phục. Chân nó đau, chặt cái phục. Kệ, cho mày đau. Không biết. Mày muốn chết, cho mày chết. You want to die? Let you die. Okay? Cái dạng gì không? That's that simple. If you can do that, you become a Buddha. Just like that. Khi mình làm được như vậy đó, thành Phật ngay lập tức. Okay? Any questions? Yes, sir. Now I'm talking become a Buddha. Someone is interested. Có một người bắt đầu muốn biết tại sao người thấy thành Phật nó dễ dàng như vậy. Yes. You mentioned coming inside your body is just the first step. Is there subsequent steps? Yes, of course. Of course. When you stay inside your body and you naturally see the second step. Cái câu hỏi là it's a good question. Hỏi rất là khôn ngoan. Hỏi bây giờ thầy dạy bước đầu là mình nhìn ở trong cái thân mình thôi. Cái nội là ở trong thân mình. Sau cái thân còn cái gì nữa? Thầy nói câu hỏi rất là khôn ngoan. Thầy nói khi mà quý vị ở trong được cái cơ thể, quý vị không chạy ra ngoài cơ thể quý vị nữa, quý vị sẽ thấy cái tầng lớp thứ nhì là cái gì tự động ngay lập tức. When you're able to stay inside your body, you will see what the next level is right away. It's that simple. This is why in Chan, in Mahayana literature, we don't explain to you everything. Bởi vì trong cái pháp môn dạy của bên Đại Thừa là không dạy cái gì hết tất cả đâu. Quý vị đừng có tưởng đọc sách là biết hết tất cả đâu. Don't think you read everything in the books. We don't write everything down in books. Không biết hết xuống, chép xuống hết cho quý vị nghe đâu, đọc đâu. You follow instruction and do it, you know exactly what the next step is when you get there.
Quý vị cứ theo lời dạy như vậy, tự động sẽ thấy tại sao. Bước sau sẽ gì ngay lập tức. Okay? Any questions? Yes. He wants make the result to become a Buddha. Yes. You spoke last week about everything will be Buddhas and Bodhisattvas would be there to help. Yes. And sometimes to think to become a Buddha, being that we are so attached and so clustered with the karmic death, it is impossible to think about becoming a Buddha. Is that normal? I mean, because this is if I think I want to become a Buddha, but then I see all these things in my life, I don't even want to think about becoming a Buddha because it's too much work. You have no time for the Buddha yet. Bà mà nói là tôi mới học ở Phật giáo, tôi mới quy Phật gia Tam Bảo, nhưng đều có nhiều lúc tôi thấy muốn thành Phật, nhưng đều nhiều khi thấy Phật tôi có nhiều chuyện phải lo quá, không thể nào nghĩ tới Phật được. Nó là tại vì cô không đủ thì giờ cho mà Phật. Okay? It goes by degrees. It happens naturally. It's called natural cultivation. Đó là cái tu cách tự nhiên. It's about knowing where you want to go. Quý vị phải biết trong cái tâm mình, phải rõ ràng mình muốn đi đâu. Okay? All right. Any other questions? 679, 679. Moreover, Subhuti, this Dharma is level and equal, with no high or low. Therefore, it is called Anuttara Samyak Sambodhi. To cultivate all good dharmas based on no self, no others, no living beings, and no life is to attain Anuttara Samyak Sambodhi. Subhuti, good dharmas, are spoken of by the Tathagata as no good dharmas. Therefore, they are good dharmas. Phu sư Subhuti, sư pháp bình đẳng, vô有高下，sư名阿耨多罗三藐三菩提，以无我、无人、无众生、无寿者，修一切善法，即得阿耨多罗三藐三菩提。须菩提，所言善法者，如来说，即非善法，是名善法。Lại nữa, tu Bồ Đề Pháp này là bình đẳng, không có cao hạ, nên gọi là A Nậu Đa La Tam Miệu Tam Bồ Đề. Từ vô ngã, vô nhân, vô chúng sanh, vô thọ giả mà tu hết thảy các thiện pháp, tức đắc A Nậu Đa La Tam Miệu Tam Bồ Đề. Tu Bồ Đề thiện pháp mà Như Lai thuyết chẳng phải thiện pháp, nên gọi là thiện pháp. Okay, we are on slide 82, tấm 682. Okay. This is the section here. The prior section, we said that the Buddha says, don't be attached to any gains and benefits. Quý vị biết không? Cái Phật quả là cái mà nó lớn nhất, cái kho tàng vô giá đó là cái Phật quả đó, là cái báu lớn, là quý hóa nhất, không có gì nó quý trọng bằng. You know, the Anuttara Samyak Sambodhi is the biggest treasure you can ever find. Okay? That you own it already. Mà cái đó mình có sẵn có rồi. Okay? And that's why the Buddha says, don't go outside. Thành cái đầu tiên Đức Phật dạy là sao? Nói quý vị đừng có chạy ra ngoài, đừng ngoài truy cầu. Don't go outside and seek. Okay? Yes, go find a job and so that you can make enough money to pay for the rent and to pay off your family members. Okay? But that's necessary.
but it's in the spirit of trying to go back inside. Okay? Quý vị biết mình đi làm việc, mình đương nhiên phải đi làm việc, tại mình phải trả tiền nhà, mình phải trả tiền xe, mình để nuôi dưỡng, lo cho gia đình. Đó là chuyện mình phải làm, mình phải trả cái nợ đó. Đều cái đó là trong việc làm mình trả cái nợ, đó là chuyện mình cần làm. Nhưng điều mình mừng bây giờ quên là cái tố quý nhất một cái thì giờ mình là tu. But don't ever forget the best use of your time is to cultivate. The most productive use of your time is to cultivate. Cái thì giờ, cái chuyện làm mà quý báu nhất trong với thì giờ chúng ta là tu. Okay? Any questions about that? All right. So this section here, he says, if you cultivate, bây giờ cái phần này Đức Phật mới nói, bây giờ nếu quý vị tu đó, okay? Để hiểu tu đó, ta phải hiểu cái phương pháp tu là cái gì. Now you have to understand what is what is cultivation? What is the method of cultivation? Nghe rõ không? Okay? Quý vị nếu đồng ý là tu là cái chuyện rất là quan trọng, cái chuyện mà quý báu nhất trong cuộc đời mình là tu. Okay? Thì cái phương pháp tu là gì? So he says, how do you recognize a good way to cultivate? Good method of cultivation. Okay? To get to the fruition, to Buddha fruition. Mới tới được cái Phật quả này. Okay? He says that all methods are level equal. Đức Phật nói tất cả những cái phương pháp tu trong cái đại thừa mình đó, nó đều bình đẳng với nhau. It's all equal. So equally good. Tất cả đều tốt. Any question? Việc đầu tiên Đức Phật dạy cái vị tu á, tất cả pháp tu trong Phật pháp mình, trong cái đại thừa mình đều là tốt hết, đều là hay hết, đều là tuyệt vời hết, đều là số một hết. He says, all the Dharma methods of practice in Mahayana are wonderful, are effective. Isn't it wonderful? He says, they're all wonderful. They all will bring you to Buddha. Tất cả pháp đó đều giúp quý vị thành Phật được. There's no need to discriminate. Quý vị không cần phải phân biệt. You don't need to worry about, that you should be finding the most appropriate dharma for you. Đừng nói là mình phải đi kiếm cái pháp gì hay nhất, the best dharma for you. That's what the people come to me and say, Master, teach me the best dharma for me. Mọi người tới gặp thầy thì nói, thầy phải dạy con cái pháp gì hay nhất cho con. Okay? It's called making grilled cheese sandwich. Cái pháp thầy dạy, pháp là làm đồ ăn. Okay? Not to discriminate. Đừng có phân biệt. Cái tâm phân biệt. Bớt cái tâm phân biệt này. Reduce your discriminating mind. Okay? If you truly understand cultivation, you will not discriminate the Dharma doors you're practicing. Cái người mà thật sự hiểu cái phương pháp tu đó sẽ không có phân biệt, không có chọn lọc cái phương pháp tu. Is it clear? Nghe có nhớ rõ ràng không? Don't go out there. If you go out there and meet a person, nếu cái việc gặp một người mà nói đó, tôi là thiền. He says, when you meet someone and says, I am a Chan person. Met anyone like that? Khi gặp những người như vậy chưa? Raise your hands. Everyone met people like that, right? Những người mà vào chùa gặp biết bao nhiêu người nói, tôi là thiền.
Or have you met someone who says, I am Pure Land, tôi là chuyên môn tịnh độ? Right? I've never met anyone that said they were Chan or Pure Land, ever. Outside of here. Or you ever met anyone who says, I'm a Chan in Pure Land? Có người nói là tôi là thiền với tịnh thôi. I am Hinayana, tôi là khất thực thôi. I am Mahayana only, tôi là đại thừa thôi. Yeah. I know Chan, tôi là chuyên viên về thiền. Then they don't understand prajna yet. Cái người đó chưa có cái huệ bát nhã. Okay? There's no prajna wisdom. This person does not understand Anuttara Samyak Sambodhi yet. Cái người này chưa hiểu Phật quả là cái gì. Cái người mà thấy được cái Phật quả nó sẽ thấy được không còn cái phân biệt hết. Only the person who sees, who understands Anuttara Samyak Sambodhi would have no such discrimination. Okay? I'm only Catholic. Tôi là Thiên Chúa giáo thôi. I'm Buddhist. Tôi là Phật tử thôi. Discrimination, vẫn phân biệt như thường. Okay? Questions? Okay, you don't ask, I won't say. So, he says, to practice this Dharma, Đức Phật nói, tu cái pháp này đó, meaning that the Prajna Paramita, okay, tu cái pháp này có nghĩa là cái pháp bát nhã. Nhưng điều ý như cái Phật nói nó rộng hơn nữa. It's even more than that. The Buddha is never narrow. It says, any Dharma transmitted to us. Tất cả cái pháp mà ông thầy dạy đó, cho mình. Okay. Tại sao không phân biệt? No one asked me the proper question. Why don't you discriminate? Tại sao mình không phân biệt? What does it mean you don't discriminate? Cái tâm không phân biệt là gì? Không phân biệt cái pháp là cái gì? Well, why is that the patriarch said this Dharma ending age, the Pure Land is the most appropriate for everyone? Tại sao các tổ sư nói, các thầy, các tổ sư nói là cái thời mạt pháp này, cái pháp môn tịnh độ là cái pháp môn mà tốt nhất cho tất cả chúng sanh. That's discrimination. Không phải đó là phân biệt sao? Phải không? That's discrimination right there. Even the patriarch discriminate. Không phải là tổ sư đang phân biệt hay sao? They're not Buddhas yet, Shana says. Sacrilegious. Some of them are Buddhas already. Cái cô Đại Hàn cô nói là có thể mấy ông tổ sư chưa phải là Phật thành chưa hiểu. Thầy nói đừng nói tầm bậy tầm bạ, xúc phạm. Có rất nhiều tổ sư đã thành Phật rồi. There are many patriarchs who are Buddhas already. Oh yeah, oh yeah. You better believe it. Đừng nói tầm bậy. Ra. Thì chọn những cái gì mà tốt nhất cho chúng sanh thì cái đó phải là phân biệt, cái phân biệt là cái bên trong mình phân biệt. Khi mà mình chấp vào thì mình có cái phân biệt, và khi mình không chấp thì mình Chang is confused like hell. I can't even follow what he's talking about. Ý là hay. He has a right, but the way he explained it is so confusing. He did 2 sentences. Everything is upside down to me immediately. Thầy nghe 2 câu, một cái óc thầy nó bắt đầu nó điên đảo ngay lập tức. Okay? Aren't the patriarchs discriminating? Không phải là tổ sư đang phân biệt sao?
Sư biết cái cách dễ cho mấy chúng sinh nó làm, cho nên chọn cho họ đi, cho nên cũng giống thầy mới nói là không có cái tướng mà làm phát triển nữa. Bây giờ ngài mấy ngày thấy là cái nhóm chúng sinh đó phải đi cái pháp này dễ cho nó đi dễ hơn, chỉ cho nó đi mau lắm. He says, as from the wisdom, they say this dharma is better for them to bring the liberation quicker, but they're discriminating, vẫn là phân biệt như thường. Tại sao Đức Phật dạy mình không được phân biệt? Nên on the against, không phải họ đi ngại, các tổ sư đi ngược lại cái lời dạy của Phật. Sao Đức Phật nói pháp nào nó giống nhau, đâu có phân biệt đâu. Tại sao bây giờ tổ sư chế ra thiền, chế ra tịnh độ, chế ra mật tông, chế ra? Why is it the Buddha says it's a level and equal, and then all of a sudden the patriarch came over and said, okay, I have chant, I specialize in Pure Land, I specialize in secret school, I specialize in Vinaya and so on. Why? Tại sao như vậy? Yes. But they're discriminating. They still say I'm Chan. Tại sao mà Phật pháp mà So what? Take it or leave it, right? Text cái ông người miền da trắng nói không thích thì đừng có chọn thôi, lộn xộn làm phiền tôi quá. Yes, it's called despotic. Cái đó là độc đoán. You don't like it, leave. My way, the highway. Yes. Why? Thầy nói là tôi nói này là một người thầy để chọn cái phương pháp nào tốt nhất, lợi lực nhất cái chúng sanh, cho học trò thì chọn chứ không có nghĩa là discriminate thế này. Much better. Hôm nay bây giờ mới đầu nói rõ ràng hơn một tí. Second time is much better than before. He says, the intention is to find something that is suitable for them, but not to discriminate. It's the difference between being suitable and discriminatory. Có sự khác biệt chứ, khác biệt giữa cái thích hợp với cái phân biệt. What's the difference between suitable and discriminatory? Cái phân biệt giữa phân biệt với thích hợp là cái gì? Chỗ nào? Well, the patriarch might be particularly good at teaching one thing for certain people, and he wants to find those people, and what's good for them, and he's doing what's good for them. And yes. Not everybody suits everybody. Anyone? Someone else? Yes. Discriminate between suitable and not suitable still seems like discrimination. It's still discrimination, yes. It's still discrimination, yes, absolutely. Yes? So what's the difference? You, as a teacher, are you providing some kind of guidance for different levels or different people that come and approach you? So it is just giving the right teaching to each of them, or it's just a general way of teaching? The difference, you all got the idea, but you can't put it into words. Quý vị hiểu hết, because you've been listening to this for too many years. Quý vị nghe đã lâu rồi, nhưng quý vị thầy muốn hỏi lại. I still ask you the question to see how you can express it, because thầy biết là quý vị đã hiểu cái quan niệm mà rồi, nhưng khi thầy vẫn hỏi như vậy để khi cái lời trả lời quý vị đó, nó cho thầy thấy là cái quý vị đã hiểu hay chưa hiểu. Your answer tells me what you are. If you truly understand, then you answer only one or two sentences. Nếu quý vị để ý cho coi, cái câu trả lời mà cái người mà hiểu rồi trả lời 1-2 câu là xong rồi. You can ask, he provides the answer in two sentences. That's it. If you don't answer, you cannot give me more than two sentences, I get lost. Thầy bây giờ già lẩm cẩm rồi. Quý vị trả lời mà hơn 2 câu, óc thầy bắt đầu nó luống cuốn. Yes? It's not the patriarch who's
students that are discriminating. Very good. See, you in the right direction. That's 2 sentences. Getting closer. Đợi 2 câu. Cô này thông minh dễ sợ. Bắt đầu trả lời 2 câu. Very good. Anyone else? Yes. They need to discriminate because that's how they reach the student. We discriminate. They need to communicate with us. Okay, very good. That's 3. Yes. Thầy, khi phân biệt tức là mình họ chấp vô, mà còn mấy cái kia là mình chọn là tùy duyên, tức là mình thích hợp với cái yêu cầu cái lời tốt nhất. Okay, also there's a limit. Okay, if you take more than 30 seconds, you still ain't got it. Okay, that's 1 sentence. Close. Okay, yes. Let me explain to you, yes. You know, you ain't got it. I'll explain to you in 2 sentences. Suitable is discrimination by wisdom. Discrimination, the word discrimination means it's out of confusion. Cái lời Phật dạy rất là chính xác. Cái phân biệt á, khi mà Đức Phật trong cái kinh điển dùng chữ tâm phân biệt á, là cái nghĩa là phân biệt vì mê muội, ám chỉ như vậy. This is the technical jargon. Cái chữ chuyên viên của Phật giáo, khi cái tâm phân biệt một cái là cái đó nó ám chỉ cái sự mê muội. Tất cả những cái lời tổ sư giảng, tất cả những kinh điển mà giảng dùng cái chữ phân biệt một cái là với cái tâm mê muội. In all scriptures, in all the sutra explanations, when they see the word discrimination, it means the implication you discriminate because of your confusion. That's why you discriminate. Okay? When you use the word, when we explain that the suitable, còn nói cái thích hợp có nghĩa là cái người biết rồi mới biết thích hợp là cái gì. Cái trí huệ. It's from wisdom. That's how you know it's suitable. That's the difference. Một bên là confusion. One side is confusion. One side is confusion. The other side is wisdom. Một bên là phân biệt vì cái mê muội, một bên phân biệt vì cái trí huệ. Hai cái nó khác nhau. Remember, wisdom doesn't mean you don't discriminate. Trí huệ đâu có nghĩa là mình không phân biệt đâu. Is it clear? Does it help? Okay. So, you don't ask for the Dharma. Thì quý vị đừng có đòi cái Pháp. Okay? For example, someone tells that the group of people who cultivate in Pure Land, they invite a monk over and say, please teach us how to cultivate Pure Land. Có một nhóm nó tu tịnh độ. Trong mời thỉnh một cái Pháp sư nổi tiếng tới dạy họ, truyền họ cái phương pháp, hướng dẫn họ phương pháp tu pháp môn tịnh độ niệm Phật. So they invite a well-known master to come over and teach them how to cultivate Pure Land Dhamma door. And the monk has showed them a certain method. The monk taught them his way. And the student says, can you we don't like your methodology. Can you teach us the way we do it right now? Thấy người học trò nó mới nói, thưa thầy, bạch thầy, cách thầy dạy nó khác cách chúng con tu. Làm ơn thầy hướng dẫn chúng con tu theo phương pháp của chúng con được không? That's discrimination. Okay? Lúc mà tu đó, ông thầy dạy cái gì tu cái đấy. When you cultivate, okay, you practice anything that the Dharma Master tells you to do. That's part of cultivation. Okay? Mình tu vào chùa, người ta tu pháp gì, mình tu pháp này. You walk into a temple, whatever they do, you follow along. That's cultivation. Đó là tu đó. Yes. Could a Dharma master choose not to transmit? Absolutely, all the time. Okay, có thầy không truyền không? Nó có đương nhiên rồi. Không thầy đâu phải lúc nào ông thầy cũng truyền đâu. Yes. The next level, there's nothing higher, nothing lower. Không có cao, không có thấp. Okay?
Không pháp nào nó cao hơn pháp kia. You don't say in Mahayana all the dharmas level equal. There's nothing higher and lower dharma. Không có cái pháp gọi là thiền nó hay hơn là tịnh độ. There's no such thing as Chan is higher than Pure Land or Pure Land is higher than Chan. Đừng nói là tịnh độ nó cao hơn là thiền. Don't say that secret school is superior to Chan. Đừng có nói là cái mật tông đó, nó siêu việt hơn là thiền tông. Nó tầm bậy. Cái đó là cao với thấp. Cái tinh tầng vẫn còn. Cái pháp mà còn có pháp cao, pháp thấp. It's no such thing as higher or lower level dharma in Mahayana. Period. Người thầy mà dạy như vậy là người thầy vẫn chưa hiểu cái pháp. Okay? Any questions? Okay? Okay? In this for bodhisattvas, đối với người Bồ Tát đó, okay? This is very subtle teaching. Thầy đơn giản cái vị đó trên độ cái vị nghe thôi đó. Còn khi người Bồ Tát mà nghe cái phần này phải hiểu rằng the bodhisattva at this stage, the Buddha is teaching the bodhisattva at this level. It says, okay, that you don't attach to any dharma. Đức Phật á, nhắc Bồ Tát là không được chấp vào cái pháp gì hết á. Okay? Or the view of dharma, hoặc là cái kiến, cái pháp kiến. Có hiểu được không? Do you understand what I'm talking about? No, you don't. Because you know bodhisattva yet. Thầy hỏi cái vị có hiểu thầy nói gì không? Thầy có người lắc đầu. Thế là đương nhiên quý vị lắc đầu tại cái vị không phải là Bồ Tát, không phải trình độ của quý vị. Okay? There's something called the phà chiên, có cái gọi là the dharma view, cái view of the dharma. Okay? All right. That's a problem for those bodhisattva. Mấy cái người Bồ Tát họ có cái bình đó nữa, cái bình gọi là pháp kiến. There's a certain thing called view of dharma views. That's a bodhisattva sickness. Okay? And therefore it is the Buddha fruition. Bởi cái vị tu những cái pháp mà nó không có phân biệt, nó hoàn toàn không có một cái phân biệt gì hết, thì quý vị mới có thể đến cái Phật quả. It's because you cultivate this dharma without any discrimination. That's why you get the Anuttara Samyak Sambodhi, mới thành cái Phật quả được. Okay? What does it mean to you? Thực tế quý vị là sao? For example, and we're going to wrap it up, thành thầy chấm dứt ngày hôm nay. Let's be practical about it. Nói một cách thực tế. Okay? There is right now the trend that says, I recite the Buddha's name. Chẳng hạn như bây giờ có cái phong trào. Nói tôi là niệm Phật. Tôi là tịnh độ. Tôi niệm Phật. I recite the Buddha's name. Okay? Những cái người như vậy đó, ta chuyên môn, ta chỉ niệm Phật thôi. They don't recite sutras, họ không có tụng kinh. They don't bow to the Buddha, không có lễ Phật. They don't practice repentance, không có sám hối. They don't recite mantras, không có tụng chú. Okay? They do nothing but recite the Buddha's name. Họ chỉ niệm Phật thôi. Okay? What do you think? Cái vị nghĩ sao? That's discrimination. Đó là cái tâm phân biệt. Clear? Quý đồng ý không? Is it clear? We all clear from today's lecture. Ngày hôm nay mình học bài học là gì? Bài học ngày hôm nay là cái người mà tu cái pháp phân biệt như vậy. What happens to the people who practice the Dharma with such discriminatory mind? He's not going to become a Buddha. Không thành Phật được đâu. Nó dạng gì như vậy? Phật nói ngày hôm nay Phật quả quyết rồi. Các con tu như vậy không thành Phật được đâu. You will not become a Buddha. Yes. What if they want single-minded recite the Buddha's name? Nếu họ nhất tâm niệm Phật thì sao? Yes. Sao? Mạng sanh có phải thành Phật không?
He says, then they attain rebirth. I said, is rebirth the same as becoming a Buddha? Cái phân biệt thầy nói cho con nghe rõ ràng như vậy này. Tùy con muốn là cái gì. Cái vãng sanh không phải là thành Phật. Vãng sanh là sẽ thành Phật. Nó khác biệt nhau nhiều lắm. Ok? Thầy đang nói là cái pháp bát nhã là cái pháp mà thành Phật ngay bây giờ này. Thành mình phân biệt cho rõ ràng, phải hiểu rõ ràng. Cái người mà tu cái pháp mà còn cái tâm phân biệt tôi chỉ tu tịnh độ, tôi chỉ niệm Phật thôi, là cái người đó tu cái pháp không phải là cái pháp để mà thành Phật. Chừng đó thôi. That's all I'm saying. That the people who discriminate, says I only recite the Buddha's name, they will not become a Buddha. Therefore it's an inferior dharma, you ask me. Bởi vậy nó là cái pháp thấp. That's all there is to it. They go to the Pure Land, they won't be doing that anymore. Is that the Buddha teaching? You go to the Pure Land, they would have to learn to drop the discrimination. Khi họ tới vãng sanh rồi, có gặp được Phật A Di Đà đó, những bài học Phật A Di Đà sẽ dạy họ đó, thầy chắc chắn thầy nói các con không được phân biệt nữa. You know, the Buddha Amitabha will teach them over there that don't discriminate anymore. Okay? Because you do, you will not become a Buddha. Nếu con một cái tâm con phân biệt như vậy, con sẽ không thành Phật được đâu. That's for sure. Thầy chắc chắn như vậy nữa. Is that clear? It's the same lesson here as in the Pure Land. Cái bài học mà dạy ở đây nè, muốn thành Phật ở đây nè, cũng là cùng một bài học để mà qua thành Phật ở bên cõi A Di Đà, cõi Cực Lạc. Không khác hết. It's the same exact dharma. You cannot discriminate. Qua đó học cũng chừng nữa thôi. Không có được phân biệt, không có cao, không có thấp. Any questions? Ai thắc mắc gì không? You go to the Pure Land in order to become a Buddha. Over there, you will learn exactly the same dharma. Qua đó chỉ học một pháp này thôi, không có pháp nào khác nữa hết. Okay? So don't reject this dharma, don't discriminate. Đừng nói tôi từ bỏ cái pháp này, cái pháp kim cang này. Lúc đó qua kia cũng phải học cái pháp này lại. You learn exact same thing. Any questions? Yes. Maybe I'm going to ask you next time. It's kind of another topic. Go ahead. I was wondering about the pattern that appears everywhere, where the Buddha says, the slide we were just on, I did not call it such and such, therefore it is such and such. I wanted to see the slide, but in that pattern, I don't know what the therefore is doing. Therefore usually means like the first thing is a reason for the second thing. I don't quite see the connection why in that pattern appears everywhere. Câu hỏi là tại sao Đức Phật trong mấy kinh Kim Cang này, cái phần nó cứ nói là tôi tu pháp này, nhưng thiệt ra không có pháp này mới gọi là pháp này. I'm practicing this dharma, but it's actually not this dharma, therefore it's called this dharma. That's a pattern. Yes, good practices are spoken of by the Tathagata as no good practices, therefore they are called good practices. Don't you hate it? Yeah. Thầy nghe đọc mà mới tức, mà bực mình không? Tôi tu cái pháp A Nậu Đa La Tam Miệu Tam Bồ Đề, nhưng thiệt ra không phải A Nậu Đa La Tam Miệu Tam Bồ Đề mới gọi A Nậu Đa La Tam Miệu Tam Bồ Đề. I practice Anuttara Samyak Sambodhi. Actually, I'm not practicing Anuttara Samyak Sambodhi. Therefore, I'm practicing Anuttara Samyak Sambodhi. Why? Tại sao như vậy? Huh? It's called talking with both sides of your mouth at the same time.
Nó là nói hai bên cùng nói miệng hai lưỡi. That's Mahayana. Đó là Đại Thừa. Okay? Because it says, I practice Pure Land. Tôi dạy cái vị niệm Phật. Okay, give you an example. I teach you how to recite the Buddha's name. Okay? But you may not attach to that practice of reciting the Buddha's name. Nhưng điều quý vị không có được chấp vào cái pháp niệm Phật này mới gọi là pháp niệm Phật chân chính. That's why it's called the true Buddha recitation Dhamma door. You get it? Cái pháp nó chân chính đó, là không được chấp vào nó mới gọi là pháp đó. The true Dharma door requires that you do not attach to it. That's why it's called the true Dharma door. That's the meaning. Isn't that beautiful? You practice it, but you may not attach to it. Mình tu nó mà không được chấp nó mới gọi là tu cái pháp đó. Tuyệt vời không? Does it help? Cái pháp cao siêu của cái pháp Bát Nhã. This is the prajna superiority. Okay? Whatever you practice, you cannot be attached to it. Quý vị tu bất cứ pháp nào không được chấp vào cái pháp đó mới gọi là thiệt sự tu cái pháp đó. Quý vị hiểu cái pháp đó, nếu không được chấp vào cái hiểu của mình mới gọi là thiệt sự hiểu của nó. You understand this prajna dharma door, but you cannot attach to that understanding of dharma door. That's why you really understand the prajna dharma door. Không được chấp vào cái mình đang làm. You cannot attach to what you're doing. Therefore, you truly understand. Lúc đó mình mới thiệt sự hiểu. Okay? Nói một cách khác. Dạy con cái mình sao? For example, how you teach your children. Mothers like to teach your children by saying I love you. Mẹ dạy con cái là mẹ thương con nhất đời của mẹ. And guess what? The boy grows up and he says, my mom loves me the most. Người con trai nó sinh trưởng lên đó, cảm thấy rằng mẹ là người thương yêu nhất, là người trong cuộc đời này, mẹ là người thương yêu mình nhất. Okay? Little does he know that the mother said the same exact thing to his brother. Cái cậu này cậu không biết rằng mẹ cậu nói cũng em trai mình cũng một cùng câu đó luôn. Hai người đều nghĩ là mẹ thương mình nhất. Okay? That's worldly dharma. Đó là thế gian pháp. Cái thiệt sự mà thương là khi nào mình thương, mình nói đó, mẹ thương con. This is a true lesson of love. She said, I am your father. I love you dearly. Okay? But you cannot attach to my love to you. That's why I truly love you. Okay? I will not attach myself to my love. Cha thương con, nhưng cha không có chấp vào cái lòng thương của cha thương con. Bởi vậy cha mới thiệt sự thương con. That's why I truly love you. Isn't that a beautiful pattern? Quý vị thấy đó, thực dụng nó dễ sợ không? Mình thương nó, nhưng điều mình nói là mặc dù mình thương nó, nhưng điều mình thiệt sự mình không có chấp vào cái lòng thương của nó. Thương này, thì mới gọi thiệt sự là thương. Mình thương người ta, nhưng mình không chấp vào cái lòng thương của người ta mới gọi thiệt sự thương người ta. You really love someone, but you know attached to that love yourself personally. That's why you truly love that person. Why you all look down like that? Tại sao ai cũng nhìn xuống dưới vậy? Không dám nhìn mặt thầy.
You don't know how to love true. You don't know true love. Tại quý vị chưa hiểu cái tình yêu tình yêu thật sự. You don't understand the true love yet. Quý vị chưa hiểu tình thương thực sự là cái gì. Quý vị thương mà chấp vào cái tình thương mình với nó, mình đang trồng cái cổ nó vào cái tình thương của mình. When you love someone, okay, and you attach to that love for that person, you yourself love that person, you know what you're doing? You are chaining up that person you're loving. Mình đang trồng cổ nó. Thành đâu gọi là thực sự thương nữa. It's not called true love. Any questions? What does it mean? I'm not really attached, really attached my love for you. Cái ý nghĩa câu là mình thiệt sự không có chấp vào cái lòng thương mình với nó, nghĩa là gì? What does it mean? What does it mean? Yes. You don't control him. You don't control him. Không được kiềm chế nó. What else? You never loved anyone before? Why do I get a blank stare like this? Huh? No one ever taught you? Your mom never taught you? Yes. Ever since I started to study Buddhism, I feel like the love I thought love was not really love. So I'm so confused that which one is love, because most love that I thought love was or wrong. Wrong. You should be depressed, not confused. Yes. What does it mean not attached to the love? I'm not really attached to my love for you. Mình không có chấp vào cái tình thương mình cho nó. Nghĩa là gì? No condition. No conditions. Không có điều kiện. That's what I hear a lot. Yes. You really care for that person over and above like what you're getting out of the relationship for yourself. Yes. This woman understand. When I said two, actually I mean one sentence. If you truly understand, you only give me one sentence as your answer. Mình thương, mình không kể là mình thương nó. Không bao giờ kể cho nó là mình thương nó. Không bao giờ kể cho ai nó biết là mình thương nó. Dễ sợ không? What? Would you like to know too? I don't know if I can translate this. It's too profound. Huh? How do you translate this? It's just too profound for me. Let me see if I can translate, because that's her statement, not mine. I would never say that. You love someone, but you never tell anyone else. Không ai biết. Không bao giờ nói chuyện đó. You never tell anyone. Anna says, what? You keep a secret? Cái cô người thì người ta câu hỏi, tại sao mình phải giữ bí mật làm cái gì? Yes. Hang on. Can give her a chance. I just show through your actions. You don't have to tell them words, but just show. What is involved in the psychology of telling people about it?
Tại sao mình nói người ta biết? Tại sao mình nói người ta biết làm cái gì? Hiểu không? Cái tâm lý cái người muốn kể người khác tôi thương con tôi nhất, tôi thương nó nhất, tôi thương ổng nhất này nọ. Tại sao mình nói như vậy? Why do we tell people I love her the most, I love him the most, he's the love of my life? Why do you tell people that? To create love back, to create attachment. Yeah, all of those, right? Because there's something very subtle, nó có rất là vi tế. Mình muốn được công nhận cái tình thương của mình. When you love someone, you want to be recognized for that love. Think about it, people, folks, please think about it. When you love someone, you want to be recognized for that love, don't you? Quý vị để ý chứ coi, mình thương người ta, mình muốn được người ta công nhận mình thương cái người đó. Nó vi tế không thể tưởng tượng được. It's so subtle. You want people to recognize, you want to be recognized for your love for that person. Think about it, please think about it. Master, now I understand. Especially, you want the person you love recognize that. Nhất là cái người mà mình thương đó, mình muốn nó nhận cái đó. Nó dễ sợ không? Nó kín như vậy đó. That's how secretive it is. You want, deep down, you want her to know you love her. Dễ sợ không? Don't you? Right? Mình muốn nó biết cái tình thương của mình. You want her to know you love her. Yes. However, I think you from time to time need to say, like if you have children, no, like in Asian culture, they don't really say it, and also it's like a side effect because children feel insecure because their parents are really rough and hard on them. Yeah. They would never say it. Yeah. And then the children get more insecure because they feel like they... Just because you don't say it doesn't mean you want them. You want no recognition. It's so subtle. The Americans, look at Vicky and what happened to the text? Text disappeared already. Okay, mấy người da trắng á, cái tình thương người ta nói là I love you and I love you too. Đúng không? Cái người da trắng thời buổi này mình nói là mình thương, anh yêu em thì em cũng yêu anh lại. You want them immediately, otherwise they get offended. Make sense? I love you. I love you too. It has to come back right away. Otherwise they get offended. Right? Đúng không? Right, Vicky? I love you too. Right? In our culture, in a Caucasian culture, Western culture, Asian culture, I love you. Người Á Đông á, thì nói là con thương cha, gồng lên ngay lập tức. Why? Yeah, right? But does it mean that no. Does it mean that they don't want to be recognized? They want to be recognized so much. Let's just don't show it, that's all. All the core point is you have the mind to get recognized or not using the word part. You want so badly to be recognized vậy. Khi mình thương người ta, mình muốn được người ta biết, được công nhận là mình thương. Don't you know that? I don't know where you learn how to love, but that's how I learn how to love. Okay? Đúng không? Someone please disagree with me. Ai nói cãi lại giùm thầy giùm đi. Sửa cái sai lầm của thầy đi. This is how I understand love. Thầy hiểu cái chữ tình thương ở đây. Cái xã hội này, tình thương, chữ thương yêu nghĩa như vậy. That's how I understand love in this society. Yes? Thành con biết không? Cái người mà nói là tôi thương vô điều kiện. That's why the people are keep on hearing this a lot.
I love you unconditionally. Cứ nói là tôi yêu em, anh yêu em một cách vô điều kiện. And Shana says, yeah, I love you unconditionally too. Thì người kia phải lập tức trả lời, em còn yêu anh một cách vô điều kiện luôn. Đấy. Thầy gặp có cái câu hỏi yêu lại một cách mù quáng luôn. And the only way you can prove to me, to yourself, that you truly love someone is that you don't talk about it. You never talk about it. I think I heard my father say it like twice in her life. That's typical Korean men. Yeah. Maybe one time. Yeah. That's a moment of weakness for them. In Mexico, we don't use it. What do you use? We don't use it. Oh, no. Ông này không biết. No, but it's not like they give you this shelter to keep you nice. What do you say? We don't say it. But one thing is interesting because Diego used to say, your happiness doesn't depend from me, so I don't need to say I love you in order for you to know that. You know, that's what just be free. Yeah, but the thing is that the person, when you love that person, you yearn for that person to know that you love him. Cái tình thương, cái tình thương mà phàm phu nó rất rõ ràng. Mình thương ai mà muốn ao ước người ta biết là mình thương người ta. Chỉ chừng đó thôi. That's all you wish. You wish for that person, that person to know you love him or her. That's all you wish. That's all. You want it so badly. Correct? Có vị có đồng ý cho đó không? Mình thương ai mình muốn ao ước, mình chỉ muốn là người ta biết mình thương người ta thôi, chỉ đủ rồi. Right? Okay. Cái tình thương nó còn thua cái tình thương cái người mà thương mà không muốn người ta biết. And I'm saying that based on Kim Deang's point, my point, I would never put it that way. She's cruel. Cái bà này bà ác. Theo cái quan điểm bà là mình thương người ta, okay, mà không bao giờ cần người ta biết là mình thương người ta. Mới thiệt sự là thương nó vô bờ vô bến như vậy. I'm saying that according to Kim Deang, if you love someone, you truly love someone to the point, to the extreme that you don't even need that person to know you love him. That's the greatest love. Cái tình thương nó là vô bờ vô bến. Mới thiệt sự như vậy. You see? You have a small love, not a big love. Quý vị thấy cái tình thương mình có đây, tình thương nhỏ nhẹ, nhưng mà tình thương lớn đâu. Okay? And yet there's some people that loses their mind about somebody because they had a correspondence of sentiments. Yeah, they want to possess, like the crude form, they want to possess the woman. They want to possess the man. You see? That's a very crude form of petty love. The big love is that you don't need to know I love you. Dễ sợ không? Mà không có cái ràng buộc không? Thương cái độ không còn ràng buộc nữa. Mới thiệt sự là thương. True love is without any restrictions, without any conditions. That's why in the future, if you dare tell me, like some people tell me, yeah, I know about true love, it's called unconditional love. I said, no, you don't.
Thầy đừng có nói với thầy nghe cái này quá nhiều đi. Biết bao nhiêu người nói với thầy, chứ cái gì Phật giáo biết cái gì, chúng tôi biết tình thương, cái gì tình thương đó là vô điều kiện. Thầy nói cái gì vẫn còn cái điều kiện. Thầy quý vị muốn biết người ta, muốn biết người kia là mình thương người ta. Có đó là cái điều kiện đó. I'm telling you, all those people who say that, they yearn to be known, for the love to be known by that person. Yes. So it's not possible to understand true love unless you realize it? Very good. You don't know what true love is yet. What is the Excellent. difference between compassion and true love? It's the same thing. Same thing. You cannot, I assure you, cannot love anyone more than you love yourself. You cannot tell me, you cannot convince me you love anyone else more than you love yourself. That's impossible. Thực tế là gì? Cái tình yêu chân thật á, là nó không khác gì cái từ bi, cái đại bi. Okay. Đại từ bi hỷ xả. Cái tình yêu chân thật là đại từ bi hỷ xả. The true love is compassion, kindness, renunciation, and joy. That's true love. Joy, renunciation, kindness, and compassion. That's true love. So basically, naturally, a married couple has to, there shouldn't be love in there, but just a commitment on keeping up a life, kids, and it's just like Gabriel calls it a kind of a Companionship, yeah. Like you have things to do, have things to do, we're going to raise it the best we can, but there is no, love, to him, he says that what is love anyway? To him it's just like this is a commitment and family, and we have to do what we do for our kids. It's just working. I work for them, we work for them, and we try to make the best out of the family. We call it love our family. Nothing wrong with that. But it's not the ultimate love. Mm-hmm. There's nothing wrong with loving your children. I think it's kind of nice. Mm-hmm. But there's a higher form of love. That's all I'm saying. I'm not saying you should not love your family. I'm just saying it's not the ultimate form of love yet. So if you cultivate the ultimate form of love, then you love your family better. You know how to love your family better. That's why we cultivate. The people who understand cultivation love your family better. Thành những người mà thương yêu thân nhân gia đình đó là cái chuyện thường dĩ nhiên chuyện thường tình. Nhưng điều cái quan trọng là khi cái vị tu mà hiểu được cái tình yêu chân thật, tình thương chân thật đó, nó gồm có từ bi hỷ xả. Okay. Thì quý vị tới trình độ đó rồi thì cái tình thương quý vị đối với gia đình thân nhân quý vị nó còn sâu đậm hơn nữa. You know how to love more deeply. You naturally develop a deeper love for your family and relatives. It's natural. You don't love them less. I can assure you of that. Lúc đó mình thương người thân nhân gia đình mình còn nhiều hơn nữa. Thương nhiều hơn nhiều. Even more, a lot more. Okay? All right, we stop here today. I'm sorry you went overboard. Thầy xin lỗi đã nói hơi dài dòng, thành ra trễ hơn cả nửa tiếng đồng hồ. Let's do a rebirth transference. Mình hồi hướng công đức. Giúp
cái cầu đó và tạo công đức vãng sanh cho cậu. There's one last person there who can use the rebirth blessing to improve his grade. Cái cầu này vãng sanh rồi, nhưng điều mình làm như vậy để thêm công đức cho cậu, cái phẩm vị cậu nó tăng lệ hơn nữa, tu nó còn lệ hơn bên tây phương cực lạc nữa. So we do this because it will create blessings to improve